Rất cảm ơn anh Robert đã, mặc dù anh đi đi về về rất là nhiều mà dành thời gian đến đây. Hôm nay mình sẽ nói về cái chủ đề mà bản thân em rất là thích thú. Đó là như anh nói là startup incorporate, tức là startup trong một công ty lớn. Ở Việt Nam thì mấy bạn hay đặt ra câu hỏi là lên đi làm chủ hay đi làm thuê rồi. Bây giờ đang có một cái mình tạm gọi là phong trào, tức là startup, nhiều người khởi nghiệp và nhiều bạn cũng đang làm thuê rồi một thời gian cảm thấy chán nản, cảm thấy muốn làm cái gì đó cho riêng mình, nghỉ công ty ra để khởi nghiệp, rồi nói chung rất là khó khăn ở bên ngoài. Thì bây giờ cái khái niệm là đang làm thuê trong công ty lớn và vẫn có cơ hội để startup, để coi như là có ý tưởng mới, thì anh có thể nói rõ hơn về cái khái niệm startup trong corporate, và tại sao một công ty lớn lại cần một cái chương trình như thế này? Nó rất là quan trọng, tại vì trong cái Startup Incorporate á, cái khái niệm đó là bạn vẫn đi làm bình thường, bạn vẫn nhận lương bình thường, nhưng mà bạn có hoàn toàn, nếu mà bạn làm tốt hết tất cả những cái công việc daily operation của bạn á, tức là công việc hàng ngày của bạn, thì bạn chỉ đạt được 80% cái performance, có nghĩa là cái kết quả công việc á, chỉ được đánh giá là 80% thôi. 20% là những cái ý tưởng về startup, mà đây là đúng nghĩa là startup. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là trong cái công ty lớn đó họ có một cái quỹ, và cái quỹ đó được một cái bộ phận quản lý giống như một cái quỹ đầu tư bên ngoài. Và ví dụ như là một số những công ty công nghệ mà tôi đã từng tư vấn, hoặc là ở Việt Nam chúng tôi đang tư vấn cho một công ty công nghệ rất là lớn, thì họ có một cái quỹ rất là lớn, và cái quỹ đó được operate, tức là được điều hành, nó giống như một cái quỹ bên ngoài, và cái người chịu trách nhiệm quỹ đó cũng phải làm ra tiền từ cái quỹ đó, tức là làm về cái quỹ đó có lãi. Vậy thì cái startup, tức là idea startup ở trong cái doanh nghiệp đó, nó phải được là đánh giá giống như là một startup bên ngoài, và nếu như cái idea đó tốt sẽ được cái quỹ đó đầu tư, cái quỹ nội bộ đó đầu tư, và từ cái quỹ đó được xây dựng lên thành một cái công ty con, và nó cho nó phát triển lên. Thì đấy là một cái khái niệm mà của Startup Incorporate. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là bạn không cần phải bươn chải ở bên ngoài để bạn làm cái startup của bạn với rất là nhiều những cái rủi ro, hoặc bạn không cần phải đi làm thuê cho người ta mãi mãi, mà Startup Incorporate là bạn vẫn có lương hàng ngày, bạn không lo về cơm áo gạo tiền mỗi ngày, và bạn vẫn có cái đam mê của mình cho cái startup, về một cái ý tưởng. Nhưng mà ở đây là về phía cái người làm startup, những cái bạn trẻ, những bạn có ý tưởng thì rất là tuyệt vời rồi, tại vì đang đi làm thuê mà lại có cơ hội coi như làm một cái ý tưởng startup. Nhưng em đang hỏi ở cái góc độ cái người chủ doanh nghiệp, cái người top management của công ty lớn đó, khi mà họ muốn triển khai một chương trình như thế này, thì rất rất dễ để người ta cảm thấy rằng những cái chương trình như thế này sẽ phù hợp với những công ty công nghệ như anh vừa nói, bởi vì công nghệ thì họ có technology, rồi những ý tưởng startup thường là product kiểu technology. Nhưng với những công ty không phải công nghệ thì hoàn toàn có thể làm một chương trình như thế này, đúng không ạ? Theo tôi biết thì có một công ty làm về bên thép ở thị trường Việt Nam, họ đang thực hiện cái mô hình này nhưng không thành công, bởi vì cái mô hình họ đưa vào nó không đúng nghĩa là Startup Incorporate. Nó dẫn đến là nó vẫn còn đang bị loay hoay, nó chưa được chuẩn hóa để mà nó có thể đạt được cái mục tiêu là Startup Incorporate. Thế nào là thành công? Tại sao họ lại thất bại? Thành công là một cái startup nó có thể được phân, nó được đầu tư bằng tiền, và thành công là một cái startup có thể scale up. Thì hiện tại bây giờ như cái công ty tôi vừa mới chia sẻ là bên làm về thép, thì họ có ý tưởng là startup thôi, nhưng họ không biết cách làm sao để motivate cái người nhân viên, tức là khuyến khích cái người nhân viên của họ, tất cả nhân viên tham gia vào cái chương trình startup này. Hoặc có những bạn trẻ trong công ty đó rất là máu lửa muốn tham gia, nhưng làm sao làm được? Thì cái đó là một cái mà nó phải có những cái chương trình chuẩn, tức là chuẩn từ cách là bây giờ tôi lên ý tưởng làm sao. Cái chương trình mà chúng tôi xây dựng lên cho rất là nhiều tập đoàn trên thế giới và cái tập đoàn công nghệ ở Việt Nam, thì thứ nhất là đi từ ý tưởng. Nếu bạn chưa có ý tưởng, làm sao bạn ra ý tưởng? Chúng tôi hướng dẫn cho người ta đến bước đó. Tức là ở đây cái người chủ doanh nghiệp đó họ chưa có một cái chương trình kiểu education và training cho những cái bạn nhân viên đó để hiểu thế nào là startup. Đúng rồi. Nó chưa có cái đó, ngay cả bản thân cái người chủ họ chỉ là entrepreneur, thì rất là khó để họ chuyển tải từ cái entrepreneur là lập nghiệp trở thành một cái startup là khởi nghiệp. Hai cái từ đó nó khác nhau rất là nhiều, ngay cả startup và entrepreneur ở Việt Nam họ còn bị nhầm lẫn với nhau mà. Theo quan điểm của anh thì nó khác nhau thế nào? Khác nhiều chứ. Entrepreneur là tôi không muốn làm công cho ai hết, và tôi đi lập nghiệp, và tôi tự làm và tôi tự nuôi sống bản thân của tôi.
có thể tôi sẽ scale up lớn hoặc là không scale up lớn, đó là chuyện rất là bình thường. Ví dụ như những tập đoàn lớn ở thị trường Việt Nam đều là lập nghiệp hết, ví dụ như là Thành Công, Phú Thái, đó là những cái entrepreneur, đó là đúng nghĩa là entrepreneur. Vậy thì startup lại là một cái khác. Startup là tôi có một ý tưởng, tôi làm ra một ý tưởng đó và tôi làm bằng hết sự đam mê của mình, có thể fail hay không fail. Nhưng đến một lúc nào đó tôi scale up và tôi boom, và tôi có thể lớn và global một cách dễ dàng. Tức là nó phải grow một cách cái nhanh, grow đúng không? của tôi nó rất là dễ dàng. Thì đó là hai cái concept nó khác nhau hoàn toàn. Và thị trường Việt Nam thì rất là nhiều người nhầm lẫn về cái chuyện đó. Và vì sự nhầm lẫn đó, khi đưa vào là Startup Incorporate lại còn nhầm nữa, thì nó dẫn đến vấn đề là bị rối. Trong cái vấn đề đó thì tôi nghĩ là những bạn trẻ cũng nên xác định là sự khác biệt giữa startup và entrepreneur trước khi là xác định là ok, tôi tự startup hay tôi tự là lập nghiệp, hay là tôi vẫn đi làm và tôi Startup Incorporate. Thì đây là một cái nền tảng mà mình gọi là back to the basic á. Không chỉ là những bạn trẻ mà ngay chính chủ của những doanh nghiệp lớn mà đang muốn có ý định làm Startup Incorporate cũng phải hiểu cho nó đúng chính xác. Như vậy thì em muốn hỏi sâu một chút, tức là như vậy trong cái doanh nghiệp đó, nếu họ muốn làm một cái startup program thì những cái ý tưởng mà các bạn trình lên, pitching lên đó, thì là sẽ là những ý tưởng giúp cho cái doanh nghiệp đó một cái tưởng nào đó liên quan đến sản phẩm của doanh nghiệp đó. Chắc chắn, tức là cái Startup Incorporate nó phải follow theo cái chiến lược phát triển của doanh nghiệp. Nó có thể là một cái ý tưởng rất là crazy nhưng nó vẫn nằm xoáy quanh trong cái industry đó và nó giúp cho cái business đó stronger, tức là nó mạnh hơn. Tức là ví dụ như là một công ty về làm về thuốc đi, về dược phẩm. Nếu tôi có một ý tưởng về bên startup, hoàn toàn ý tưởng đó nó vẫn phải là của dược phẩm. Nó vẫn phải align với lại chiến lược của công ty. Điều đó nó có một cái lợi cho cả hai. Là thứ nhất đó, là nếu tôi là nhân viên làm startup thì tôi đã sử dụng được một cái nguồn expert internal một cách free of charge. Về phía công ty, nếu tôi đầu tư cho bạn thì hoàn toàn ý tưởng đó tôi có thể scale up nó lên thành một công ty pharmaceutical lớn và hoàn toàn tôi có thể bán được. Thì đó cũng là một cái. Còn nếu như mà bây giờ tôi làm công ty dược phẩm mà tôi lại đi start up một cái ý tưởng là của một cái ngành khác thì hoàn toàn nó sẽ không có. Chắc chắn là sẽ phải liên quan. Ý em hỏi ở đây rằng là như anh nói lúc đầu, những cái người chủ doanh nghiệp là những người entrepreneur lập nghiệp. Thì nếu mà bản thân cái sản phẩm của cái công ty lớn đó, bản thân nó không phải là sản phẩm startup, bản thân nó không phải là sản phẩm có thể scale lên lớn, thì cái người startup ở trong cái nội bộ nhỏ thì làm sao họ có làm được chuyện đó? Được chứ. Vì nếu họ được tham gia một chương trình bài bản và họ biết làm sao để sẽ scale up. Bởi vì nó có rất là nhiều từng bước một. Bước đầu tiên ví dụ như hồi nãy tôi nói là ý tưởng. Có ý tưởng rồi so what? Mình làm gì với ý tưởng đó? Bắt đầu mình phải develop cái ý tưởng đó lên làm như thế nào? Rồi từ ý tưởng đó bây giờ bạn chạy pilot làm sao? Rồi từ pilot đó bạn gọi vốn như thế nào? Rồi tất cả một cái nó giống y chang như một cái startup bên ngoài. Và trong cái nội bộ nó cũng là hoạt động giống y chang vậy, nhưng mà nó chỉ được cái lợi thế là nó nằm bên trong và nó có nhiều cái benefit hơn là trong một cái doanh nghiệp thôi. Như vậy thì có thể là những startup mà làm ra những sản phẩm mới cho cái doanh nghiệp đó cũng được. Làm ra những sản phẩm startup, những sản phẩm mới cho doanh nghiệp đó và giúp cho doanh nghiệp đó nó có nhiều cái nó diversify hơn trong cái ngành đó, hoàn toàn vẫn được. Thì đấy là được gọi là Startup Incorporate. Mà khi mà cái startup đó, em nói ví dụ trường hợp mà nó thành công đi, tức là cái sản phẩm nó scale lên fast và coi như là ông chủ đồng ý là rót tiền vào để nó phát triển lên chẳng hạn. Vậy thì cái kết cục của cái startup đó sẽ là gì? Nó là một công ty con, hoặc là nó là một cái công ty partner của cái công ty mẹ đó, và nó cũng add thêm được cái value cho cái tập đoàn đó. Rất là nhiều thứ. Ví dụ như là bây giờ bạn làm về công nghệ đi, bạn làm về công nghệ, bạn làm về game, tôi chỉ lấy ví dụ vậy thôi. Bạn có rất là nhiều sản phẩm về game và mỗi sản phẩm đó là một công ty con, tôi chỉ lấy ví dụ. Bây giờ tôi come up với lại một cái idea mới và cái game đó nó rất là thành công, và đó cũng là một trong những cái công ty con của cái công ty game mẹ đó, và nó đóng góp thứ nhất về mặt revenue, về mặt doanh số cũng tốt. Thứ hai, nó là cơ hội để cho talent đến với mình. Thứ ba là mình giữ talent của mình. Bởi vì sao? Nếu mình không làm những cái startup đó thì talent của mình bỏ đi ra ngoài làm hết. Bỏ đi ra ngoài tự startup rồi hết. Tự fail. Rồi tự fail. Đấy là như vậy. Nên thành ra là đó là như vậy. Và cái thứ tư nữa là một cái rất là quan trọng, là nó giúp cho cái doanh nghiệp đó tạo nên một cái văn hóa
là dám thử. Và cái đó rất là quan trọng. Và cái đó là chúng tôi có làm một cái bộ luôn là chúng tôi gọi là failure party. Có nghĩa là những cái bạn mà startup mà bị fail ở trong corporate đó, chúng tôi tổ chức một cái buổi uống bia và chúng tôi chia up với nhau là chúng tôi bị fail. Dám thử, dám fail. Dám fail. Nhưng cái outcome của cái buổi đó là cái gì? Thứ nhất là tất cả những người tham gia buổi đó họ sẽ đóng góp cho mình thêm ý tưởng tại sao mình bị fail và cái cách làm sao overcome. Cái thứ hai là khi tôi bước ra khỏi cái party đó, cái party đó, thì tôi cảm thấy rằng là fail is nothing. Mà tôi sẽ phải come up lại với lại cái idea đó là bây giờ tôi phải fix nó như thế nào, tôi điều chỉnh nó như thế nào để tôi improve nó và tôi make it successfully. Vậy thì cái khái niệm mà startup incorporate trong doanh nghiệp như vậy có phải là một cách giúp cho tại vì hiện nay rất nhiều doanh nghiệp lớn họ cảm thấy trì trệ, cái bộ máy rất là lớn, rất là cồng kềnh, rất là khó để sáng tạo, để đổi mới. Còn trong khi những công ty startup nhỏ thì rất là dễ để thay đổi, đúng không ạ? Thì đó có phải là cách để các doanh nghiệp lớn có thể innovate không anh? Tại vì họ có thể tạo ra từ những cái unit nhỏ nhỏ như vậy. Đúng, mà nó khác hơn cả innovation. Innovation là bạn cải tiến và sáng tạo. Nhưng cải tiến và sáng tạo thì lúc đó cái tâm thế của cái người nhân viên họ chỉ làm vì cái job đó, yêu cầu họ phải innovate. Nhưng mà nếu mà startup thì họ sẽ ở một cái tâm thế rằng là tôi có idea đó nhưng mà bây giờ tôi phải đi pitching để tôi win được cái idea đó. Cái feeling đó nó khác nhiều lắm. Cái cảm giác mà tôi win được cái idea đó, tôi bán được ý tưởng của tôi và thuyết phục tất cả những cái quỹ nội bộ đó phải bỏ tiền cho tôi. Thì cái đó là một cái feeling totally different với lại một cái feeling là tôi đi làm và bây giờ công ty tôi yêu cầu là phải innovate và tôi phải innovate thôi. Thì hai cái cảm giác và hai cái position đó nó khác nhau rất là nhiều. Với những công ty mà thuộc cái quy mô nào thì có thể nghĩ tới chuyện là có một cái startup khoảng từ 20 triệu đô về revenue trở lên là có thể nghĩ về cái vấn đề đó là được rồi. Tức là tính về tiền là cỡ khoảng là 400 tỷ 400 tỷ Việt Nam đồng là trở lên là mình đã có thể làm được cái mô hình đó rồi. Là một cách để innovate, một cách để đổi mới sáng tạo cho một cách để đổi mới sáng tạo và một cách để giữ nhân tài và một cách để mà booming cái business của mình hơn, chứ không phải là grow nó lên một cách chậm tùy theo chiến lược của công ty. Có nhiều ông chủ là lập nghiệp thì ông không muốn làm một cái gì đó boom vì ông không, đó là chiến lược. Tại vì tôi biết có rất là nhiều công ty gia đình ở bên New York doanh số của họ cả 100 triệu đô nhưng họ không muốn boom. Họ giữ một cái level nào đó, họ chỉ giữ một cái level nhỏ nhỏ vậy thôi. Thì tùy theo chiến lược của mỗi một cái. Ở đây với những doanh nghiệp mà muốn boom. Đúng rồi, đây là cho những doanh nghiệp mà họ muốn boom và họ muốn rằng là tôi có những cái gì đó mới và tôi muốn globalize hoặc là internationalize tôi. Thì cái Startup Incorporate nó là một trong những cái tool để giúp họ globalize họ tốt hơn. Như vậy thì với những cái ông chủ đó thì như anh nói là nhiều khi không có kinh nghiệm làm cái startup program như công ty thép vừa rồi là fail. Như vậy thì có cái cách nào, tức là ở đây ví dụ như là mình kêu gọi sự hỗ trợ của những cái ông đầu tư bên ngoài vào để tư vấn cách làm startup program, hay là có cái cách nào cho những ông chủ mà ví dụ muốn triển khai những chương trình như vậy ở Việt Nam mà không có rõ, không có biết cách làm? Như chúng tôi đang tư vấn cho cái tập đoàn công nghệ ở Việt Nam là chúng tôi là người xây dựng cái chương trình cho họ. Và chúng tôi sẽ là người xây dựng tất cả những cái structure, cái bộ khung để làm sao để tất cả sau này, tất cả những nhân viên của họ cứ đi theo cái structure đó thì họ sẽ trở thành những cái người và có cái nền tảng trong cái startup. Tức là họ hiểu chính xác startup là cái gì và họ bắt đầu từ đâu. Chứ nó không phải giống như startup bên ngoài là tôi chỉ làm vì một cái sự đam mê. Ok, đúng, nhưng đam mê nó phải có bài bản, chứ không phải đam mê rồi cuối cùng thất bại. Hoặc là có rất là nhiều, ví dụ như một cái case mà startup ở Việt Nam là cái cà phê, cái chuỗi cà phê thì bạn em biết rằng là cái đó nó fail không phải vì tiền, nó không thiếu tiền mà nó fail bởi vì giữa cái người đầu tư và cái người founder, hai cái vision của họ khác nhau, hai cái core value của họ khác nhau, nên nó dẫn đến vấn đề là tôi không cùng cái giá trị với anh, nên ra là chúng ta cái business này phải đóng cửa. Thì đấy là những cái mà nếu những cái corporate mà họ cần thì hoàn toàn chúng tôi có thể support cho những cái chuyện đó. Như vậy thì các ông chủ là phải xây dựng một cái startup program chuẩn và phải giống như là giáo dục cho training cho những cái người nhân viên hiểu được startup là như thế nào và cũng có một cái process ideas rồi pitching, nhận tiền đầu tư y hệt như là làm startup ở ngoài. Nhưng có điều là cái team này sẽ được nuôi bởi công ty
ở trong nền tảng công ty. Và những bạn mà làm startup incorporate là đừng có ngại, bởi vì sao? Mình vẫn làm cái công việc hàng ngày của mình mà, mình vẫn đóng góp cho công ty hàng ngày. Còn cái 20% thời gian đó là mình mới làm startup thôi. Nên thành ra đừng nghĩ rằng là công ty nuôi tôi và tôi chỉ làm startup không thôi, không phải vậy. Mà là 80% thời gian bạn có thể làm cái job bình thường, bạn có thể bên bộ phận sale, marketing hoặc là sản xuất hay bất kỳ bộ phận nào, bạn đều có thể làm công việc của bạn bình thường. Và xong sau đó thì bạn sẽ form cái team trong 20% thời gian để bạn làm startup với nhau. Và cái điều đó nó cũng build được rất là nhiều cái leader cho organization của những cái startup incorporate. Ví dụ như bình thường cả đời tôi chỉ làm một cái người công nhân ở trong cái sản xuất thôi. Nhưng mà bây giờ cho tôi cái cơ hội để tôi làm startup thì lúc đó tôi cũng được đào tạo bài bản qua cái chương trình của corporate. Và đồng thời là tôi cũng là một người biết form team, xây dựng team, và tôi cũng là một người lead một cái business. Thì đây cũng là cái cơ hội để mà dạy cho những cái người talent của bạn trở thành những cái người future leader mà dạy qua đúng cái project của startup, chứ không cần phải là đào tạo qua những cái trường lớp quá nhiều. Bây giờ là các bạn được đào tạo khá là bài bản rồi. Thì đó là một cái với những doanh nghiệp mà tức là có những sản phẩm mà khi mà họ muốn làm một cái chương trình startup như anh nói đó, và với những doanh nghiệp mà với những sản phẩm mà cũng không phải dễ để có thêm những sản phẩm mới, hoặc là không phải dễ để có thêm những cái dòng sản phẩm mới cho doanh nghiệp để startup, thì ở đây cái startup ở đây, cái ý tưởng ở đây là liên quan tới cách là làm sao cho cái sản phẩm hiện hữu nó tốt hơn chẳng hạn. Cũng là một cách. Anh hiểu ý không? Tức là khi mà cho một cái unit startup thì có thể là họ có một sản phẩm mới, đúng không? Nhưng mà với những cái doanh nghiệp mà sản phẩm của họ không có nhiều sản phẩm mới, không có dễ để ra mới, thì một cái team này nó sẽ làm nhiệm vụ làm sao để cho cái sản phẩm hiện hữu nó tốt hơn, hay là bán được hơn, hay là bán nhanh hơn, hoặc là có cái công nghệ nào đó thay đổi được cách bán hàng, hay là đúng thì rồi. đó cũng được là cũng được gọi là một cái startup. Nhưng về ý tưởng thôi. Đúng, về ý tưởng, nhưng nó phải phân biệt rất là rõ nha. Nếu không có mấy ông chủ của doanh nghiệp sẽ nói là thế thì nó cũng giống y chang innovation rồi. Thì bởi cái đó là cái em đang hỏi anh đó. Em nói thí dụ cụ thể cho anh dễ hình dung. Ví dụ như em là chủ một công ty sách, công ty sách lớn nhất Việt Nam chẳng hạn, như bán sách rất nhiều, tỷ phú sách. Thì nếu mà em muốn sản phẩm này là sách, là chỉ bán sách thôi, rồi ngoài ra không có gì khác nữa, thì nếu em muốn tạo một cái startup unit để làm sao cho em bán được nhiều sách hơn, hoặc là như thế nào đó, thì hoàn toàn được. cái đó liên quan tới ý tưởng về cách thức thay đổi những cách bán hàng cũ, hoặc thay đổi những cách vận hành thôi, chứ không liên quan tới sản phẩm mới nữa, đúng không ạ? Đúng rồi, nó là một cái đó. Và bản thân cái ông chủ á, ông phải hiểu rằng là ông đã dành cái ngân sách đó cho startup thì nó phải là cho startup, chứ không có được cứ lấy đầu này đắp qua đầu kia rồi. Thì làm sao để nó không có cái conflict, cái mâu thuẫn giữa cái team startup đó với lại những cái bạn đang làm chiến lược của công ty. Ví dụ như giám đốc chiến lược, hay là giám đốc phát triển sản phẩm, hay là innovation, thì một cái unit này nó là suy nghĩ làm sao để bán được sách nhiều hơn. Còn ở đây có ông phó giám đốc cũng là business development hoặc là về chiến lược, thì làm sao cũng khó, làm sao để không bị mất job, tại vì không conflict. Hoàn toàn nó sẽ khác nhau nhiều lắm chứ. Ví dụ như một cái ông mà innovation hoặc là một ông về giám đốc chiến lược đi, thì ông sẽ nói rằng là ok, trong năm tới tôi phát triển công ty tôi tăng lên 20% về cái cách bán hàng, hoặc là về những sản phẩm mới gì đưa vào, tất cả mọi thứ. Nhưng cái ông mà startup á, ông có thể come up với lại một cái gì đó mà nó wow, nó booming, và nó có thể là bây giờ chưa nhìn thấy được, nhưng mà trong next few years thì nó sẽ làm được tốt. Thì hoàn toàn đó là những cái đúng nghĩa là những cái mà được là nó gọi là out of the box luôn á. Tức là tôi nghĩ ngoài nó không chỉ là sản phẩm, nó có thể là cách thức bán hàng, hoặc là một cái công nghệ nào đó, hoặc là cách vận hành của công ty làm sao. Đúng rồi. Hoàn toàn được. Nếu vậy thì ông chủ hoàn toàn có thể lấy ý tưởng đó để triển khai ngay, chứ không phải đợi. Đúng, nhưng ông chủ mà làm như vậy thì sẽ vô tình ông đẩy cái đội startup á, trở thành là cái đội innovation. Mà lúc đó ông chủ ông phải là bây giờ mày phải đến pitching, anh phải đến anh giống như kiểu là pitching về ý tưởng đó. Và bây giờ tôi phải làm rất là đúng nghĩa của startup. Thì lúc đó cái feeling của cái người mà họ đưa ý tưởng á, họ mới cảm giác rằng là tôi muốn sau này tôi làm những startup khác nữa. Còn nếu như mà chỉ là ý tưởng hay rồi xong bốc cái này bỏ qua bên innovation để mà làm cũng được. Nhưng cái người mà bên startup họ không thấy được cái business của họ nó grow như thế nào, thì nó dẫn đến vấn đề là cái văn hóa mà startup nó sẽ không còn nữa. Đó là câu chuyện của bên công ty thép bị thất bại là như vậy. Vì họ bị nhập nhằng giữa cái startup và cái innovation. Rất khó, tại vì khi mà anh thấy có ý tưởng hay, anh thấy bạn này đang làm gì đó có vẻ tốt thì mình có thể sử dụng ngay. Đúng.
Cái quan trọng ở đây là phải giữ một cái team startup độc lập, và cái team này cho các bạn giống như là startup founder vậy đó, Đúng rồi. được quyền Và họ giao giống quyền. như, đúng, họ được dùng cái tiền đó và họ sẽ phát triển cái công ty của họ lên và được quality control. Nhưng công ty đó sẽ làm công ty phát triển lên, và những sản phẩm hoặc là những cái ý tưởng đó phải là hoàn toàn support, hỗ trợ cho những cái sản phẩm của công ty lớn, của công ty mẹ chứ. Đúng rồi. Hoặc là có thể bán lại ý tưởng, bán cái idea, hoặc là bán cái business. Ý em hỏi là cái mức độc lập nó tới mức nào đó, cái unit startup này nè, độc lập so với công ty lớn. Độc lập về mặt operation. Đúng rồi. Nhưng hoàn toàn là nó độc lập về tất cả mọi thứ. Tức là cái ông startup founder này là make decision Make riêng, decision tất cả luôn. chứ không có phải thông qua ông chủ này, hay là như thế nào? Không thông qua, tại vì ông chủ ông đã được qua cái sợi dây của cái ông VC internal rồi. Thì ông VC internal sẽ control y chang như bên ngoài. Y như bên ngoài. Ví dụ như bây giờ anh muốn bỏ tiền vô cho Khánh, thì anh là người VC, đúng không nào, venture capital, thì anh cũng phải control Khánh, đúng không nào? Đừng có nói là anh bỏ tiền, nếu thằng cha nào bỏ tiền mà không control, thằng cha đó bị điên, đúng không nào? Thì bây giờ anh bỏ tiền vô, anh phải control. Vậy thì ông chủ ông sẽ không có care, bởi vì ông đã có cái anh chàng internal VC để control cái Cũng cái khó này. tại vì ở đây ông chủ đang là dù sao vẫn là sếp của cái ông này, nên là nếu mà ông get involved, ông có tham gia vào thì rất là khó, đúng không? Ông phải để độc lập, đúng không? Để độc lập. Thì khi mà để độc lập vậy thì cái startup đó họ được dạy luôn cả là bây giờ họ đi sell ý tưởng làm sao, họ đi sell cái sản phẩm của họ như thế nào. Và hoàn toàn cái lúc mà pitching á, hoàn toàn có thể mời thêm VC bên ngoài vào. Có nghĩa là gì? Để VC nội bộ và VC bên ngoài họ đánh giá cái ý tưởng đó nữa. Gần như là một công ty độc lập. Nó không phải là gần như, nó là một công ty độc lập luôn. Chỉ nằm trong công ty lớn. Nó chỉ nằm trong công ty lớn. Nhân viên nó đang hưởng lương của công ty lớn thôi. Chứ hoàn toàn là ông chủ lớn ở trên này không có tham gia gì vào. Không có tham gia gì vào hết. Hoặc là ổng chỉ là một người ngồi trong cái board để mà đánh giá về cái ý tưởng, nhưng không phải quyết định của ổng là hết tất cả, mà hoàn toàn vẫn có những cái người khác trong cái BC đó. Nên thành ra rằng là cái đó rất là công bằng. Và cũng khó đấy, ở Việt Nam em nghĩ cũng khó. Nhưng chúng tôi đã làm được cho một tập đoàn của công nghệ ở Việt Nam. Nhưng mà em hỏi một chút, đó là những cái bạn ví dụ như cái startup ở trong công ty, cái bạn startup founder đó mà làm giữa chừng công ty phát triển tốt quá, cái ý tưởng tốt quá, bạn đó muốn tách ra làm riêng thì sao? Tội gì phải dưới ông chủ làm gì? Cái điều đó chúng tôi đã lường trước được rồi. Tức có nghĩa là khi mà cái VC nội bộ á, mà họ bỏ tiền họ đầu tư thì cũng giống như VC bên ngoài thôi, nó sẽ có những cái ràng buộc. Và ví dụ như sau 5 năm hoặc 10 năm thì họ exit, hoàn toàn vẫn exit bình thường. Và khi exit đó thì hoàn toàn cái người đó có thể tách thành một công ty con hoặc là một công ty khác độc lập cũng được. Hoàn toàn đều giống như bên ngoài hết. Cái quan trọng là bao nhiêu tiền tôi lấy lại được khi mà tôi đầu tư cái ý tưởng đó, nếu tôi là cái người chủ của doanh nghiệp. Hoặc là tôi hoàn toàn có thể mua lại cái công ty đó luôn. Đấy, em nghĩ là mua lại chứ. Tôi mua lại công ty đó luôn vì nó làm quá tốt thì hoàn toàn vẫn được thôi. Tại vì tôi không mất gì cả. Tại vì cái đầu tiên tôi bỏ ra số tiền để tôi làm đầu tư, mà cái đầu tư đó tôi đã đặt ra là tôi phải có lợi nhuận bao nhiêu hàng năm, thì cái đó là tôi đã có lãi rồi. Và xong sau này nếu mà họ muốn tách riêng ra thì hoàn toàn, bây giờ một cái VC cũng vậy thôi, bên ngoài cũng vậy thôi. Bên ngoài cái chuyện về đầu tư tài chính ở đây thì cái lợi lớn nhất của việc mà có một cái startup trong công ty đó là sẽ giúp cho công ty có khả năng đổi mới sáng tạo cái sản phẩm của chính mình. Bởi vì khi đó những startup đó họ sẽ làm những ý tưởng để phục vụ cho công ty. Thì em nghĩ chắc là khó về mặt những ông chủ nhiều hơn á. Tức là mấy bạn trẻ cho mấy bạn cơ hội chứ mấy bạn sẽ vùng vẫy rất là tốt. Nhưng mà đây cái ông chủ mà kiểu mà tầm senior một tí, mà những ông chủ mà những doanh nhân mà đúng nghĩa là lập nghiệp á, thì nhiều khi cái mindset họ không có kịp thay đổi theo kiểu startup này, đúng không anh? Đúng rồi. Không chỉ ở Việt Nam đâu, ở bên New York tôi làm với lại một số những chủ của những doanh nghiệp mà nhỏ và vừa thì doanh số có khoảng là 40 triệu đô cho đến 100 triệu đô. Nhiều khi cái mindset cũng vậy, cái mindset cũng khó đổi lắm. Nên thành ra không chỉ Việt Nam mà bên những nước khác cũng tương đồng. Cái quan trọng là bây giờ họ chỉ cần là tôi muốn cái đó, rồi bắt đầu có những cái người professional như chúng tôi vào để giúp họ set up, thì nó sẽ tốt hơn là tôi muốn cái đó và tôi phải là người làm cái đó. Thì nó sẽ rất là khó. Mà nếu mà mindset của họ chỉ cần là tôi muốn cái đó thôi và để người khác làm thì hoàn toàn sẽ thành công. Theo anh thì cái cách làm một startup trong công ty so với những cái cách để làm innovate bình thường thì hai cái mặt lợi mặt hại ở đây nên cân nhắc thế nào khi mà so sánh muốn triển khai một cái chương trình như thế? Bởi vì họ hoàn toàn có thể tự innovate rồi giao quyền cho nhân viên để phát triển sản phẩm. Nhưng ở đây mà thay vì làm chuyện đó mà lại làm một công ty riêng thì hai cái so sánh mặt lợi mặt hại. Cái được mà khi mà bạn làm startup trong corporate giống như hồi nãy tôi nói, thứ nhất là keep talent, thứ hai dụ talent, thứ ba là bạn
tạo ra rất là nhiều những người leader mà có thể suốt cuộc đời bạn sẽ không bao giờ biết nếu họ không làm startup. Cho họ cơ hội làm chủ. Cho cơ hội làm chủ. Bất lợi của cái việc startup á, là anh có sẵn sàng bỏ ra một cục tiền để mà anh đi đầu tư như vậy hay không? Đúng rồi. Về đó có rủi ro. Đó là cái rủi ro. Đó là cái rủi ro. Còn nếu mà innovation á, cái được của innovation á, là ok, tôi come up với nhiều idea. Nhưng come up nhiều idea thôi, nhưng mà tôi không biết là có những người họ làm như vậy thôi, nhưng mà suốt cuộc đời tôi không biết họ có thể làm chủ được hay không, hay là họ có thể làm được cái đó là make it happen hay không. Thì cốt lõi ở đây vẫn là giao quyền làm chủ cho một cái nhân tài nào đó. Đúng rồi. Để họ run một công ty nhỏ ở trong công ty. Và mà điều đó rất là quan trọng. Ví dụ như bạn sẽ thấy được rằng là thế hệ mà 6X là những người lập nghiệp ở Việt Nam bây giờ đang có xu hướng là muốn tìm người kế thừa. Mà cũng khó lắm. Nhưng đang gặp khó khăn. Không phải dễ. Thứ nhất là bây giờ cho con cái đi học nước ngoài, nhưng mà khi con cái quay trở về nó không muốn kế thừa, bởi vì nó không muốn kế thừa một cái gì đó nó quá cũ kỹ. Không ép được, nó không ép được. Và nếu mà ép như vậy rất là tội nghiệp cái đứa trẻ. Thì cái thế hệ 6X bây giờ họ đang bị lay hoay, là tức là không phải là đông con mà họ chỉ có 1-2 đứa con thôi, mà 1-2 đứa con lại không chịu kế thừa, thì nó dẫn đến vấn đề là không có người để mà kế nghiệp. Vậy thì cái startup trong corporate đó, nó cũng là một cách để mà tìm ra cái nhân tài để kế nghiệp. Còn nếu như mà bạn chọn những cái người mà nhân sự của bạn đang hiện hữu, thì nó sẽ dẫn đến một vấn đề là khi họ làm nhân sự cho mình, họ đang đi làm công cho mình, thì nhiều khi họ làm tốt. Nhưng mà bây giờ nhấc họ lên ở một cái vị trí cao hơn chưa chắc đã làm tốt. Nhiều khi nó bán luôn cả công ty của mình nữa. Nên thành ra là đó là cũng là một cái. Và anh thấy Việt Nam đã nhiều công ty đã muốn có ý tưởng này chưa? Ngoài những công ty anh đã từng tư vấn. Những công ty chúng tôi đang làm tư vấn thì họ có ý tưởng nhưng họ không biết làm sao. Nhưng mà cái mindset của người chủ lớn thì đã hiểu được cái tầm quan trọng của cái việc này. Đúng rồi, đã hiểu về. Còn bây giờ triển khai sao cho nó làm được thì cái khó. How to implement là một cái họ đang bị vướng. Hoặc là những cái công ty mà medium khác thì họ vẫn đang bị nhập nhằng. Họ vẫn không xác định rất là rõ về cái entrepreneur với lại cái startup. Cái đó cũng là cái vấn đề lớn ở ngoài luôn, tức là cái khái niệm bị hiểu sai nhiều lắm chứ không phải. Ngay cả tôi thấy trên cái trang web của VN Express họ có một cái trang về bên startup, thì khi tôi view tất cả những ý tưởng trên đó thì họ đều để là startup hết, nhưng thực sự là những cái ý tưởng trong đó là không phải là startup. Nó có những cái ý tưởng nó không. Em muốn hỏi là cái có nhất thiết phải quan trọng cái chuyện khái niệm hay không, hay là miễn sao cái sản phẩm mình làm thì mình cố gắng làm sao để bán được hàng, kinh doanh được tốt thôi, hay là cái sự phân biệt đó có quan trọng không? Quan trọng chứ. Nó quan trọng lắm chứ. Tại vì nếu như mà bạn với một cái tâm thế là lập nghiệp thì entrepreneur thì bạn sẽ có một cái suy nghĩ theo kiểu khác. Còn nếu mà bạn em chỉ nghĩ là thì miễn sao mình làm sao để bán được hàng, làm sao kinh doanh tốt thôi, chứ còn khái niệm để làm gì? Ý em hỏi là gì? Cái khái niệm đó nó sẽ giúp cho cái người mà làm startup là nếu tôi fail hoặc là tôi làm cái này xong sau đó tôi sẽ làm thêm cái nữa và làm nhiều cái nữa, là cái đó là cái ý tưởng và họ dare to try, có nghĩa là họ dám thử. Còn cái người entrepreneur có thể họ chỉ làm đúng một ý tưởng và suốt cuộc đời họ làm với một cái ý tưởng đó. Đó là hai cái sự khác nhau trong hai cái concept đó, nó khác nhau nhiều lắm. Và startup mà muốn thành công thì đi từ ý tưởng chứ không phải là tiền. Cái ý tưởng đó, ví dụ như có những cái ý tưởng là bạn come up là nó đã có ở nước ngoài rồi, bạn đưa vào thị trường Việt Nam thì bạn phải modify như thế nào cho nó fit in. Hoặc là nó sẽ đi từ những cái là nó là một cái ý tưởng hoàn toàn mới, trên thế giới chưa có cái nào có, cũng là một cái. Hoặc là có những cái nó đã là chạy ở trong thị trường Việt Nam rồi, nhưng mà bây giờ bạn modify lại và bạn differentiate nó như thế nào. Thì đấy là một cái. Thì tôi thấy ở thị trường Việt Nam gần như là những startup là họ copy, nhưng họ lại không cho người ta biết được rằng đây là cái copy. Chả gì xấu khi mà bạn đi copy, thì tiếng từ chuyên môn nó gọi là duplication, tức là nhân bản. Nhưng mà nếu mà họ nói rằng là nếu mà cho biết vậy thì người khác biết rồi, thì không có gì sợ trong cái vấn đề đó. Cái quan trọng là cái cách làm sao bạn share cái idea đó mà không bị người ta ăn cắp. Ví dụ như là tôi đang tham gia dạy ở trong bên Silicon Valley một cái chương trình là How to commercialize một cái idea. Có nghĩa là bạn có nhiều idea lắm nhưng mà làm sao để bán được, đúng không? Làm sao bán được thôi. Thì nó có 11 cái module, thì tôi là người chịu trách nhiệm cho một cái module là How to commercialize đó. Vậy thì commercialize đó thì idea của bạn lớn lắm,
Nhưng chúng tôi nhìn trong cái idea đó, chúng tôi sẽ hướng dẫn cho bạn là bạn nên bán cái phần nào thôi. Vậy thì có nghĩa rằng là cho dù VC họ có vô họ ngồi họ nghe, họ cũng chả ăn cắp được ý tưởng của mình. Tại vì sao? Có một số những cái VC họ rất là bad ethic. Họ chuyên môn đi hunt ý tưởng. Để làm cái gì? Để cuối cùng tôi có tiền mà, tôi thấy ý tưởng hay về tự bỏ tiền làm. Thì đó là một cái là startup làm sao để có thể giữ được ý tưởng của mình khi mình bán idea. Khó nha. Đó là một cái challenge mà rất Tại là vì nhiều có ý tưởng hay thường hay show ra đúng không? Đúng, mà show đến mức nào và mình show cái gì để cho người ta hiểu được rằng ý tưởng này Nhưng hay mà lắm. cái execution mới là quan trọng, chứ còn ý tưởng thì có thể có ý tưởng giống anh thì sao? Execution nó cũng là một cái phần quan trọng. Chứ còn nếu anh nói là ý tưởng thì người khác cũng hoàn toàn có thể có ý tưởng giống, nhưng quan trọng là làm nó như thế nào. Đúng rồi. Cho nên em phản biện là một chút là như vậy thì cứ show ý tưởng ra đi, sợ gì, bởi vì cái người làm mới là quan trọng. Show thì tức là nó có một cái cách ở bên chúng tôi làm, ví dụ như là bên các anh chị bên Israel ha. Thì bên các anh chị bên Israel là họ start up rất là nhiều idea. Và mỗi một tháng chúng tôi tổ chức một cái buổi để cho họ làm pitching ở bên New York. Thì khi họ đến, không phải idea của họ tốt mà họ có thể bán được, chúng tôi sẽ phải giúp họ là lấy cái phần nào của idea của họ để show. Và cái cách chúng tôi xếp là họ chỉ có 5 phút để present trên cả trăm VC ngồi ở phía dưới. Và xong sau đó thì mỗi một cái ý tưởng đó có một cái bàn và họ ngồi đó. Vậy thì 5 phút làm sao bạn sell yourself, bạn bán được cái idea đó. Bản thân đúng không? Em có đọc bài báo với anh phải chia sẻ. Bản thân của bạn làm sao để mà bạn attract được cái người VC phía dưới. Vì sau 5 phút đó thì cái VC họ sẽ tiến lại cái bàn của mình. Và lúc đó mình sẽ có cái, chúng tôi sẽ hướng dẫn là cái cách làm sao để mình marketing cái idea của mình. Ok. Rồi em quay lại để chốt lại cái vấn đề lúc nãy vấn đề chính, cái topic chính mình bàn đó là cái việc startup trong corporate. Như vậy ở đây nếu mà một ông chủ doanh nghiệp mà ở Việt Nam quy mô như nói tầm 20 triệu đô revenue một năm là có thể suy nghĩ tới chuyện này. Bởi vì nó giúp cho doanh nghiệp innovate, nó giúp doanh nghiệp có thể đổi mới và sáng tạo. Và cái thứ hai là giữ talent. Giữ talent, cái đó quan trọng. Talent, hoặc là thu hút thêm người vào. Hoặc là thu hút thêm talent. Tại vì nếu em apply một công ty mà em biết công ty này có cho phép em làm startup thì why not? Nếu em là một người có thể thích làm startup mà không có đủ khả năng tự làm một mình ở ngoài. Như vậy nếu ông chủ muốn triển khai thì như anh nói là phải xây dựng một cái program. Đúng rồi. Và một cái phải set up một cái giống như nó gọi là một cái structure, một cái platform. Là nó phải có rất là lớp bài bản lắm chứ không vậy phải. Nếu mà ông chủ đó không có chưa đủ cái kiến thức về cái chuyện đó thì có thể kết hợp với lại VC ở ngoài hay là nhà tư vấn hay như thế nào? Hoàn toàn được. Thì chuyện đó là hoàn toàn open. Họ có thể tiếp. Và công ty phải có một cái quỹ giống như một cái quỹ đầu tư trích ra VC, VC nội bộ. Đúng rồi, ví dụ như VC nội bộ thì mỗi một năm họ sẽ có profit của họ là bao nhiêu đó, thì họ nói là tôi sẽ trích ra là ví dụ như là 0.5% cái profit để đưa vào cái quỹ này. Và không phải là bỏ ra là để không tiền như vậy. Cái đội mà quản lý cái dòng tiền đó họ bị một cái áp lực là một năm phải đẻ ra bao nhiêu lãi cho cái dòng tiền đó bằng cách đi đầu tư. Cái ông chủ, cái top management lại cũng phải có kiến thức về VC hoặc là kêu gọi kết hợp VC ngoài vào. Chứ không thì cái startup nó sẽ khó. Hoặc là cái đội mà finance, cái đội mà làm tài chính thì phải có một cái bạn là bao nhiêu % thời gian bạn phải quản lý cái quỹ đó. Nó tóm lại là những cái công ty tập đoàn rất là lớn ở Việt Nam mà kiểu như cảm thấy trì trệ và muốn có gì đó để đổi mới mà rất là xưa nay rất là khó thay đổi, tại vì nó tập đoàn lớn quá, thì có thể nghĩ tới chuyện là tạo ra một cái startup unit, một cái công ty startup ngay trong lòng cái công ty của mình. Và cái điều này nó cũng rất là tốt đó là có những bạn trẻ, tại sao bạn phải startup bên ngoài mà bạn không đi tìm những công ty họ có startup để mình đầu quân. Mình vừa làm được cái đam mê của mình và mình giảm được cái rủi ro. Cái đó hay hơn á. Yên tâm hơn. Yên tâm hơn chứ. Thật sự ra không phải thị trường Việt Nam đâu. Robert có biết những công ty nào mà có chương trình startup thì cứ giới thiệu cho mấy bạn. Có gì email tôi sẽ. Cảm ơn anh rất nhiều. Okay, thank you. Thank you. Okay.